chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người làm một chậu xương rồng bằng giấy. Chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Các bạn cần chuẩn bị 2 tờ giấy màu vàng và màu xanh, một cây kéo, một cây bút chì và một cuộn keo 2 mặt. Đầu tiên là các bạn sẽ lấy cuộn keo 2 mặt để lên tờ giấy màu vàng và dựa vào đó vẽ một vòng tròn để chúng ta sẽ làm một cái chậu của cây xương rồng. Dựa vào vòng tròn lúc nãy, các bạn sẽ vẽ cho mình một vòng tròn to hơn khoảng 1 đến 2 cm. Sau đó các bạn sẽ cắt theo mép của vòng tròn to hơn. Khi các bạn đã cắt xong vòng tròn thì các bạn sẽ dùng kéo cắt từng đường nhỏ từ vòng tròn lớn đến vòng tròn nhỏ như mình làm trong video. Các bạn cắt rìa hết xung quanh của cái hình tròn cho mình. Tiếp theo thì các bạn sẽ gấp cái đường các bạn vừa cắt lúc nãy, gấp đều lên cho nó vuông góc với hình tròn, gấp hết cả một vòng tròn cho mình nhé. Sau khi các bạn đã gấp xong thì các bạn sẽ được thành quả như thế này. Chúng ta sẽ dùng tờ giấy vừa cắt lúc nãy, các bạn đo chiều ngang cho mình là 7 cm và cắt chiều dài theo đường chiều dài của tờ giấy. Chúng ta sẽ có được một hình chữ nhật như thế này. Các bạn dùng keo 2 mặt dán cho mình cách cái mép của cái tờ giấy khoảng 1 cm. Sau đó các bạn lột keo 2 mặt ra. Các bạn sẽ dán tờ giấy này đối với hình tròn mà các bạn vừa cắt lúc nãy. Các bạn dán thật khéo léo và tỉ mỉ, tránh để hở mép ra bên ngoài. Dùng một đoạn keo 2 mặt nhỏ, chúng ta sẽ dán phần mép giấy bị hở ra. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong chậu cây rồi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm cây xương rồng. Các bạn dùng kéo cắt cho mình một tờ giấy, chiều dài là 11 cm, chiều ngang là 8 cm. Sau đó các bạn gấp đôi lại. Các bạn dùng bút chì vẽ cho mình cái lá của cây xương rồng giống như hình mà mình đã làm trong video. Dùng kéo và cắt theo cái rìa của cái hình các bạn vừa vẽ lúc nãy. Đây sẽ là hình mô phỏng cho những chiếc lá của cây xương rồng. Đặt hình mô phỏng lên tờ giấy màu xanh, chúng ta sẽ đồ theo để có một cái khung và chúng ta sẽ dựa vào đó để cắt ra được chiếc lá hoàn chỉnh. Để tạo ra được một cây xương rồng thì các bạn cần phải có 8 chiếc lá như vậy. Sau đó các bạn sẽ dùng keo 2 mặt dán vào một cạnh của chiếc lá. Các bạn sẽ gỡ nhẹ cái lớp bên ngoài ra để bóc lớp keo và dán vào một cái lá thứ hai. Làm như vậy liên tục cho đến hết 8 lá là các bạn đã hoàn thành. Khi dán các cái lá vào với nhau thì các bạn lưu ý là phải đo làm sao mà các cái lá khít lại với nhau và phải thật khớp để khi đặt lên chậu cây nó sẽ được thăng bằng. Dùng một tờ giấy hình vuông kích thước là 5 cm, chúng ta sẽ cắt một bông hoa để làm hoa của cây xương rồng. Các bạn dùng một đầu của cây bút chì vuốt phần cánh hoa lên để cho tạo thành cánh hoa nó sẽ cong lại và đẹp hơn. Tờ giấy nhỏ hơn kích thước là 3 cm, chúng ta sẽ cắt một cái cánh hoa nhỏ hơn cánh hoa lúc nãy. Dùng băng keo 2 mặt dán hai cánh hoa lại với nhau. Tiếp đến là các bạn sẽ dùng keo 2 mặt dán bông hoa vào phía trên đầu của cây xương rồng.
sẽ dùng keo dán vào phần đế của chậu xương rồng, rồi sau đó dán cây xương rồng vào. Như vậy là chậu xương rồng của mình đã được hoàn thiện rồi nè. Mình thấy phía bên dưới của chậu cây vẫn còn trống nên mình đã bỏ một số ngôi sao giấy vào phía bên dưới. Chậu xương rồng bằng giấy của mình đã được hoàn thành rồi nè. Chỉ trong vài phút đồng hồ với những công đoạn rất là đơn giản, mình đã hoàn thành xong một chậu xương rồng. Mình mong là các bạn cũng sẽ làm được thành công như mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.